Vừa xuống núi rèn luyện trở về nhà, liền phát hiện trên người một nha hoàn có một lệ quỷ bám theo. Tam hồn thất phách, lại chỉ còn lại một hồn bốn phách đang gắng gượng chống đỡ. Nói đi, cô hồn dã quỷ từ đâu tới? Chiếm giữ nhục thân cô nương này bao lâu rồi? Liên quan gì đến ngươi, biến đi. Một tiếng quát khẽ, Phật châu theo tiếng bay ra, tỏa ra ánh sáng, bao trùm chặt chẽ lấy vị tỷ nữ bị nhập xác. Giang Ly vung tay vẽ thanh tâm phủ giữa hư không, phù văn đánh trực tiếp lên người hắn. Con tiện nha đầu này, dám phá hỏng chuyện tốt của ta. Một đạo hư ảnh nam tử trẻ tuổi bị ép ra khỏi cơ thể tỷ nữ. Mama cứu con. Ngươi là con trai lão Lý ở nhà bếp sao? Chính là tên Lý Nhị Cầu đã trượt chân ngã xuống giếng nửa tháng trước. Thảo nào mấy ngày nay Tiểu Nguyệt hành xử quái dị. Ha ha ha, thật ngoan cố. Hồn hề ly tán, phá vụ vọng, xích lệnh phù. Âm dương hữu tự, hữu biệt. Đã ra đi rồi tại sao không vào luân hồi? Ngược lại còn muốn chiếm đoạt thân xác người khác, tự tăng thêm tội nghiệp. Ngươi không phải từ chùa ra sao? Nhà Phật lấy từ bi làm gốc. Ngươi dựa vào cái gì mà xen vào chuyện người khác? Ồ, quen chưa nói cho ngươi biết. Ngoài việc bái sư dưới chứng trụ trì Nam Thiền Tự, ta còn có một vị sư tôn khác, Đạo Hiệu Huyền Cơ chân nhân. Cho nên ai bảo với người ta chỉ là đệ tử của Phật. Ta là Phật đạo song tu. Phật đạo song tu. Vậy ngươi càng phải hiểu chữ tình, vượt qua cả sinh tử. Lúc sống ta và Tiểu Nguyệt không có duyên, sau khi mất muốn cùng nhau bầu bạn. Tại sao ngươi không thành toàn? Thành toàn đi. Thứ mà ngươi gọi là bầu bạn là chiếm đoạt thân xác của cô ấy, xóa bỏ ý thức của cô ấy, biến cô ấy thành cái xác không hồn cho tư dục của ngươi. Ngươi nói nhà Phật giảng từ bi, tiếc là sư phụ ta chưa từng dạy ta. Phải giảng từ bi với cái lại như ngươi. Lại ném ra một đạo phù chú đánh vào hồn phách Lý Nhị Cầu. Hồn phách tức khắc tan biến trong ánh sáng. Đại tiểu thư, là lão nô thiếu sót. Lão nô sẽ đi bẩm báo phu nhân ngay, để người chọn cho ngài kẻ hầu hạ sạch sẽ hơn, không cần phiền phức. Cứu cô ấy đi, lão nô trước tiên đưa cô ấy vào xương phòng. Thời gian này nếu ngài có gì cần sai bảo, tạm thời đổi nha hoàn hạng 3 ở ngoại viện vào được không? Thứ này làm phiền mama đặt vào chỗ áp thân của nhà đầu đó, để củng cố hồn phách đang ly tán của cô ấy, tránh để lại mầm bệnh. Vâng, lão nô nhất định làm thỏa đáng. Chuyện trong viện ngày hôm nay, nếu có nửa chữ lọt ra ngoài, ta chỉ đánh thả vài con tiểu quỷ, nửa đêm tìm các người tâm sự chút vậy. Không dám, không dám, nô tỳ chúng ta không nhìn thấy gì cả. Ngươi dọa bọn họ làm chi? Chỉ là một đám người bình thường thôi mà. Chật chật, cái này ngươi không hiểu rồi. Ta ấy mà, bẩm sinh đã có tấm lòng Bồ Tát, từ bi nhất trần đời, nên thích nhất là nhìn người khác bị dọa đến mức gương mặt biến sắc. Bộ dạng đó thú vị lắm. Thật tốt quá, cuối cùng cũng trở lại Trường Lăng rồi. Hứa Chiêu Ninh, ngày mai ta sẽ tới bái phòng Hứa gia. Cảm ơn cô. Cùng lúc đó, chính phòng viện chính thế nào rồi? Đứa nhỏ đó có quen không? Đã chọn người nào hầu hạ rồi? Bẩm phu nhân, đại tiểu thư tính tình trầm ổn, chỉ tạm giữ một nha hoàn hạng 2 bên cạnh sai bảo. Nó vẫn còn trách ta, đúng không? Ta biết mình không phải người mẹ tốt, nhưng năm đó đưa nó đi, ta cũng là bất đắc dĩ thôi. Đó là đứa con gái đầu lòng sau khi bà gả vào Giang gia, trải qua bao cực nhọc mới sinh hạ được. Trước đó đã có 2 người con trai, mãi mới mong được một tiểu cô nương xinh xắn như Tạc. Nhưng đứa trẻ từ khi sinh ra hơi thở đã yếu ớt. Phu nhân, có một vị tăng nhân tự xưng là trụ trì Nam Thiền Tự, đến xin hóa duyên, lại nói có cách cứu mạng tiểu thư, nói bậy bạ gì đó. Đuổi hắn đi. 3 ngày sau, cơ thể bé nhỏ đó dần trở nên lạnh lẽo trong vòng tay bà. Ngay lúc cả phủ đang chìm trong tuyệt vọng, vị tăng nhân đó lại một lần nữa xuất hiện trước cổng phủ. Mệnh số đã định. Cũng thật đáng thương. Chỉ thấy đầu ngón tay ông tỏa ra ánh kim quang, khẽ điểm vào giữa mày đứa trẻ. Kỳ tích đã xảy ra, sống rồi. Con của ta sống lại rồi. Phu nhân, pháp môn này là mượn mệnh từ trời, gượng ép nối lại cho nó một tia sinh cơ. Chẳng phải kế lâu dài. Mệnh cách của nữ nhi này rất kỳ lạ, sát khí quá nặng, xung khắc lục thân. Đại sư có cách gì hóa giải không? Chỉ có cách đặt nó trước cửa Phật, dùng Phật pháp từ từ hóa giải, có lẽ mới có được một tia sinh cơ. Bà đau như dao cắt, run rẩy đôi tay trao đứa con gái trong tã lót qua. Bần tăng sẽ đặt cho nó tên là Giang Ly, cầu xin đại pháp sư nương tay.
Tha cho tôi có oan ức. Ngươi có oan ức gì? Mau mau kể ra. 3 tháng trước, tôi phát hiện Vương Kính Chi nuôi vợ lẽ ở ngoài. Lúc tranh chấp bị Vương Kính Chi đẩy ngã, sau gáy đập vào tường. Lúc đó liền mất hơi thở. Đại sư, vì oán khí của tôi quá nặng, nên không thể xuống âm ty trình diện. Cầu xin đại sư giúp tôi gặp mẫu thân một lần. Tôi nguyện làm trâu làm ngựa báo đáp ngài. Được. Cô đi theo ta, tại hoa sảnh Hứa phủ. Thứ lỗi cho ta mắt mờ không biết cô nương là thiên kim nhà ai. Và làm sao nhắc tới Triều Ninh nhà ta, vãn bối Giang Ly. Làm phiền phu nhân cho người lui ra. Trần Lệnh Nghi sững sờ một lát, cho các nha hoàn lui xuống. Bây giờ có thể nói được chưa? Hứa Chiêu Ninh nhờ ta nhắn một câu. Mẹ, con muốn về nhà rồi mẹ ơi. Con muốn về nhà rồi. Bà lặp lại như trong mơ, cơ thể không kìm được mà run rẩy. Câu nói này là bí mật giữa bà và con gái. Con gái 10 dặm Hồng Trang, trước giây phút lên kiệu hoa đi Thiên Thủy Thành. Chiêu Ninh còn nhớ kỹ. Lòng người khó đoán. Nếu có một ngày con thật sự hối hận, thì hãy nhờ người nhắn cho mẹ câu này. Mẹ, con muốn về nhà rồi. Trần Lệnh Nghi đột ngột đứng bật dậy, sắc mặt tái nhợt, lao đến trước mặt Giang Ly. Chiêu Ninh nó xảy ra chuyện gì rồi? Cô ấy đã mất rồi. Không thể nào, nếu thật sự xảy ra chuyện, tại sao Vương gia không báo tang? Thời gian trước ta còn nhận được thư nhà của nó. Nó nói ở Thiên Thủy mọi chuyện đều tốt. Hứa phu nhân nén đau thương. Ta không tin. Hê si, cô ấy vì chấp niệm quá sâu nên khó vào luân hồi. Giang cô nương, ý của cô là hồn phách nó lúc này đang ở đây sao? Lần cuối cùng hạ xuống, Giang Ly hai tay kết ấn, thiên địa vô cực, càn khôn giới pháp chân hình hiển hiện. Lời chú vừa thốt ra, nhiệt độ trong hoa sảnh đột ngột giảm mạnh, một bóng dáng mặc váy trắng tinh hiện ra. Đồng tử Trần Lệnh Nghi co rụt lại, nước mắt tức khắc làm ướt đôi má. Chiêu Ninh, con của mẹ. Giang cô nương, vãn bối cầu xin cô, hãy để ta ôm nó một lần nữa. Một lát thôi cũng được. Được. Giang Ly trụng ngón tay vạch vào hư không. Một đạo cố hồn phù đánh vào hồn phách Hứa Chiêu Ninh. Hứa Chiêu Ninh, cho cô nửa nén nhang để trò chuyện. Mẹ, con gái sai rồi. Con gái lúc đầu không nên một mực làm theo ý mình, không nghe lời khuyên ngăn của mẹ, nhất quyết gả cho Vương Kính Chi. Không, là mẹ sai rồi. Mẹ biết Thiên Thủy núi cao đường xa, vậy mà vẫn mùi lòng để con gả đi xa. Là mẹ đã hại con mà. Nửa nén nhang sau, mẹ, xin mẹ nhất định phải phái người mang di hài của con từ nơi bẩn thỉu đó trở về. Con không muốn ở lại mộ tổ Vương gia. Chỉ cần nghĩ đến thôi đã thấy buồn nôn rồi. Được, con yên tâm. Mẹ sẽ bảo huynh trưởng con đích thân đi làm. Người đâu? Mau phái người đi tìm lão gia và thiếu gia về. Bẩm phu nhân. Hồn phách Hứa Chiêu Ninh lưu lạc đã lâu, lại ở bên ngoài nên hồn thể bị tổn hại. Cô lấy ra một cây sáo ngắn màu bạc trắng. Đây là thứ được làm từ loại xương đặc biệt. Ta phải thu cô ấy vào trong ống sáo này. Cây dưỡng hồn địch này có thể nuôi dưỡng hồn phách. Được, được. Mọi chuyện đều nghe theo lời cô nương. Giang Ly cầm sáo vạch một đường giữa hư không, khẽ niệm an hồn chú. Hồn phách Hứa Chiêu Ninh hóa thành một làn khói trắng, từ từ được dẫn vào trong sáo. Đợi đến khi mang được di hài cô ấy về thuận lợi, thì sai người tới tìm ta. Lúc đó ta sẽ làm pháp sự cho cô ấy, giúp cô ấy hồi hồn, về lại âm ty và cõi luân hồi. Vừa rồi có nhiều chỗ thất lễ, giọng điệu không tốt, mong Giang cô nương lượng thứ. Bà vừa nói vừa sai người đi lấy ngân phiếu tạ lễ. Không cần đâu, cô ấy đã trả rồi. Nếu tìm ta, có thể đến phủ lễ bộ thượng thư. Ta tên Giang Ly. Nói xong liền sai người rời khỏi phủ lễ bộ thượng thư. Giang Ly chính là vị Giang đại tiểu thư mang mệnh khắc người, từ nhỏ đã được gửi nuôi ở chùa sao? Người đâu, phu nhân có gì sai bảo? Đến kho lấy tấm nguyệt quang sa vua ban, còn cả bộ đầu diện hồng ngọc đó nữa, tìm ra hết cho ta. Sai người đưa đến phủ lễ bộ thượng thư, chỉ đích danh giao cho Giang đại tiểu thư. Rõ, thưa phu nhân. Giang Ly bước ra khỏi Hứa phủ. Không xa là tiếng giao hàng của các quầy nhỏ vang lên liên tiếp. Lần đầu tiên cô nhận thức rõ ràng rằng mình thật sự đã bước vào chốn hồng trần vạn trượng này. Tuy nhiên, sự tĩnh lặng này chẳng kéo dài được bao lâu. Một bóng người chắn mắt lối đi. Cô nương, chúng ta có phải đã gặp nhau ở đâu rồi không? Ngươi thử nói xem đã gặp ở đâu. Tất nhiên là ở trong mơ rồi. Cô nương xinh đẹp thế này, hay là đi tâm sự với ta chút đi. Tâm sự gì? Tâm sự xem làm sao ngươi chui được vào cơ thể người khác rồi giả vờ giả vị ta. Chà, không nhìn ra nha, lại là người trong nghề. Giây tiếp theo, vẻ hung ác trên mặt lệ quỷ đột ngột thu lại.
Cô ép ra một bộ dạng đáng thương như ngọc thụ lâm phong, lật mặt nhanh đến mức vô lý. Đại sư, ngài hãy tỉnh táo lại đi. Xin hãy giơ cao đánh khẽ tha cho tôi lần này nhé. Tôi chỉ mượn thân xác hắn chơi nửa canh giờ thôi. Chơi chán tôi sẽ đi ngay, tuyệt đối không làm hại tính mạng hắn. Mượn thân xác hắn, hay là muốn mượn cái mặt hắn để trêu ghẹo ta? Tiểu nhân không dám, chỉ là thấy cô nương xinh đẹp quá thôi. Vậy thì ngươi phải mở to mắt nhìn cho kỹ đây. Là tự ngươi cút ra khỏi người hắn, hay để ta tự tay lôi người ra rồi từ từ hành hạ? Ngươi đừng sợ nhé, ta đối với quỷ hồn luôn là người khoan dung độ lượng nhất. Lời còn chưa dứt, cô giơ tay dán một đạo phù chú thật chắc lên ngực nam tử. Anh, một đạo hồn thể trong suốt bị kéo mạnh ra ngoài. Thủ đoạn này của ngươi là lấy dương thọ và tinh khí của hắn làm mồi dẫn mà. Đùa dẫn đủ rồi, hắn cũng sắp cạn kiệt tinh lực rồi đó. Lúc này trên tầng 2 của trà lâu, một đôi mắt từ chỗ ngồi trang nhà đã thu hết mọi chuyện vừa rồi vào tầm mắt. Đầu ngón tay Giang Ly khẽ lay động sợi xích bạc, lệ hồn đó liền giống như con diều đứt dây, bị một sức mạnh vô hình treo lơ lửng giữa không trung, cho đảo muốn rơi nhưng không tài nào thoát ra được. Chuyện này là sao vậy? Giang Ly theo bản năng ngước mắt lên, bóng hình đập vào mắt. Chỉ một cái nhìn này, cô bỗng chốc hiểu ra, lời nói mập mờ trước cổng chùa chính là thiện duyên. Cô nương, người này vừa rồi vẫn còn khỏe mạnh, bỗng nhiên lại ngất xỉu đi. Người đâu, đỡ hắn sang chỗ bóng râm bên cạnh. Người tên là gì? Ta Ngạn Thần. Đại sư tha mạng, tiểu nhân chỉ là một con quỷ đoàn mạnh xui xẻo bẩm sinh thôi. Họ tên là gì? Tôi tên Vương Hữu Tiền. Lúc sống thì xấu xí, trong nhà lại nghèo, đừng nói là cưới vợ, cả đời này ngay cả tay con gái cũng chưa từng được chạm vào đâu. Nói vậy là không cố ý làm ác sao? Hu hu, tôi chỉ muốn mượn một bộ da nào ưa nhìn chút, dùng nửa canh giờ đến tù lầu ăn một bữa thật ngon. Ăn xong sẽ ngoan ngoãn đi đầu thai. Tôi xin thề với trời, thật sự không hề muốn hại người mà. Hắn lén liếc nhìn Giang Ly một cái, gương mặt thanh lệ tuyệt trần đó khiến giọng hắn càng nói càng nhỏ dần. Chỉ là vừa rồi thấy đại sư ngài quá xinh đẹp, nên không quản được cái miệng, mới có lời lẽ bất kính. Hóa ra ta xinh đẹp đến thế sao? Ta có thể dùng phép tạo cho ngươi một thân xác tạm thời để dùng. Trong thời gian này không được làm hại người khác, bằng không nếu xáo phạm sẽ khiến ngươi thần hình tiêu tán. Được, tất cả nghe theo đại sư. Có thân xác lại có cơ man, quá hời không lỗ chút nào. Nhưng ngươi phải thay ta đi điều tra một người. Đại sư, ngài muốn tiểu nhân đi thăm dò vị Tạ công tử đó sao? Hi hi, đại sư, chẳng lẽ ngài đã để mắt đến người ta rồi? Để tôi đoán xem, có phải đại sư đang xuân tâm manh động rồi không? Ngươi có muốn lập tức đăng xuất thêm lần nữa không? Giang Ly chụm ngón tay, đầu ngón tay nhanh chóng phác họa giữa hư không. Một đạo phù văn tức khắc ngưng tụ, âm thầm hòa vào người Vương Hữu Tiền. Ôi mẹ ơi, cái miệng lại hại cái thân rồi. Cái miệng này của tôi là để trưng bày thôi sao? Theo ta về phủ, về rồi sẽ cắt giấy tạo hình cho ngươi. Đúng rồi, quên chưa nói cho ngươi biết, thứ vừa đánh vào hồn thể ngươi chính là truy hồn phù. Dù ngươi có trốn đến tận chân trời góc bể, hay xuống tận Cửu U Hoàng Tuyền, ta cũng có thể lôi ngươi trở về. Vương Hữu Tiền chỉ cảm thấy sâu trong hồn thể bị khắc lên một dấu ấn nóng bỏng, tức khắc dùng mình, không dám. Đại sư pháp lực vô biên, thần thông quảng đại. Mẹ ơi cứu con, cô em xinh đẹp này đúng là một kẻ tàn nhẫn. Tôi không bao giờ dám nói bậy nữa đâu. Tĩnh Tâm viện, Giang phủ. Khi Giang Ly bước vào viện thì bước chân khựng lại. Tổng Vãn Xương đang đi tới đi lui trong viện. Giang Ly, con về rồi sao? Con đã đi đâu vậy? Sao thế? Có chuyện gì sao? Mẹ có chuyện muốn nói với con. Chuyện gì? Là về chuyện hứa hôn từ trong bụng mẹ của con với Sở Thiên Tứ. Bà ngập ngừng, những lời phía sau nặng tựa ngàn cân, thật khó để thốt ra khỏi miệng. Nó và Tiêu Nhu không biết từ bao giờ đã nảy sinh tình cảm, tâm đầu ý hợp rồi. Cho nên các người muốn ta chủ động đem hôn sự này nhưng cho cô ta đúng không? Không phải đâu, là để thanh toán cho họ thôi anh Ly. Bọn họ là chân ái của nhau, dưa hái xanh thì không ngọt. Giang Ly tập trung tinh thần lắng nghe, sau đó khóe môi hơi nhếch lên, đáy mắt thoáng qua một tia lạnh lẽo khó nhận ra. Hóa ra cái này gọi là thành toàn sao? Sư phụ thường nói, mệnh của ta mang theo hung kiếp. 18 năm thời gian này, nhìn thì có vẻ bình an, thực chất là mượn thời gian từ ông trời mà có. Mà cái giá phải trả, anh Ly, cái giá gì cơ? Chính là ta phải độ khắp chúng sinh. Trước đây ta độ đều là du hồn dã quỷ, hôm nay ta đành độ con người một lần vậy.
Hôn sự này tặng cho cô ta thì đã sao? Trong lòng Tống Vãn Xương tràn đầy tư vị hỗn tạp. Bà đã tưởng tượng ra vô số khả năng, con gái sẽ khóc lóc, chất vấn oán hận. Duy chỉ không ngờ lại là kết quả bình thản như thế này. Anh Ly, con gái ngoan của mẹ. Là cha mẹ có lỗi với con. Con yên tâm, mẹ nhất định sẽ bù đắp cho con. Con muốn cái gì cứ nói với mẹ. Con mệt rồi, vậy con nghỉ ngơi cho tốt nhé. Mẹ đi trước đây. Bà rời khỏi viện như thể đang chạy trốn, mang theo sự mâu thuẫn vừa chút bỏ được gánh nặng lại vừa đầy giấy tội lỗi. Phàm trần tranh đoạt đều là tâm ma. Ánh mắt Giang Ly sáng lên. Linh đài thanh minh. Sư phụ, hình như con đã ngộ ra chuyện này rồi. Vương Hữu Tiền cứ đi tới đi lui trong phòng. Thôi được rồi, đừng lắc lư nữa. Bây giờ ta sẽ cắt cho ngươi một cái thân xác. Ngón tay cô cực kỳ linh hoạt. Chẳng mấy chốc, một người giấy có đủ tứ chi đã hình thành trong lòng bàn tay cô. Cô trụm ngón tay điểm nhẹ, một đạo phù chú cố định hình thể hòa vào trong đó. Đi thôi, Vương Hữu Tiền bị một luồng ánh sáng trắng hút vào. Ánh sáng tan đi, một người bằng giấy xuất hiện tại chỗ. Cái mặt này còn xấu hơn cả nguyên hình của tôi nữa. Thế này mà đi ra ngoài, đừng nói là dọa trẻ con khóc. Em là đến con chó ở làng bên cạnh cũng bị tôi dọa chạy mất 3 con phố mất. Chậc. Coi như người xui xẻo đi, bản đại sư hiện tại tâm trạng không tốt, nên khó tránh khỏi việc xuống phong độ. Ngươi tạm thời cứ dùng đỡ đi, hả? Cái loại người gì vậy không biết, con là đại sư nữa chứ, chỉ biết bắt nạt cái loại không người thương, không kẻ ái mộ như con quỷ đoàn mệnh tôi thôi. Giang Ly lấy từ trong hành lý ra một chiếc lư hương nhỏ bằng bàn tay, lại đốt lên một nén an hồn hương. Sau đó cô lấy cây sáo xương đó ra, đầu ngón tay đánh ra một đạo phù chú, dần dần ngưng tụ thành hồn thể Hứa Chiêu Ninh. Hứa Chiêu Ninh, cô nói xem, có cách gì có thể khiến ta hoàn toàn thoát ly khỏi Giang gia không? Tại sao nhất định phải rời đi? Ta bằng lòng rời chùa xuống núi là vì muốn xem cái gọi là gia đình này liệu còn có nửa tấc đất nào cho ta dung thân không? Hiện giờ xem ra, đáp án đã quá rõ ràng rồi. Muôn vàn ý niệm hỗn loạn, không được làm loạn tâm ta. Nếu lúc đầu tôi có thể tỉnh táo được một nửa như cô lúc này, nhìn ra được sự hư ảo và toan tính đằng sau cái gọi là lương duyên đó. Sự im lặng bao trùm trong làn hương khói một hồi lâu. Giang cô nương, nếu cô thật sự muốn thoát khỏi Giang gia mà không bị lễ giáo tục lệ chỉ trích, thì cô phải đứng đủ cao và đủ mạnh. Tiểu thư, phu nhân và nhị tiểu thư tới rồi. Cho bọn họ vào đi. Anh Ly, đây là muội muội Tiêu Nhu của con. Con bé vừa khỏe hơn một chút. Nghe nói con bằng lòng thành toàn cho bọn họ, nên nhất quyết phải đích thân tới cảm ơn tỷ tỷ. Đa tạ tỷ tỷ đã thành toàn cho muội và Thiên Tứ ca ca. Đây là lần đầu tiên cô gặp vị muội muội này. Tuy nhiên, điều khiến cô kinh ngạc là cô vậy mà không nhìn thấu được suy nghĩ của Giang Tiêu Nhu. Trong vòng một ngày, liên tiếp gặp phải hai người không thể xem tướng được. Là do linh lực của mình bị giảm sút, hay là Trường Lăng này vốn dĩ đã ngọa hổ tàng long rồi? Anh Ly, hai người, còn có chuyện gì nữa không? Vài ngày tới ở Trường Lăng có một buổi thưởng hoa yến do quận chúa phủ tổ chức, mời không ít các công tử quý nữ cùng lứa tuổi. Muội muội con cũng đi, vừa hay có thể bầu bạn với con. Đúng vậy tỷ tỷ, cùng đi thưởng hoa cho khuây khỏa, giải sâu và làm quen thêm mọi người. Trong lòng cô chợt hiểu ra, đây mới chính là mục đích chuyến đi này của bọn họ. Đã vậy, đi xem thử cũng chẳng sao. Cốc Chán và cung Nhật Nguyệt của các hạ thấp hãm, chủ về lục thân duyên mỏng. Cha mẹ duyên nông, bản thân chịu thương tổn. Ta bấm ngón tay tính toán, năm ngươi 7-8 tuổi chắc chắn phải nếm trải cô độc khổ sở. Cha mẹ đều mất, ngươi, con nhóc này, chẳng lẽ đã lén lút điều tra ngóc ngách của lão phu rồi sao? Xem tiếp ấn đường của ngươi, nhưng nơi đó giống như mầm non không mọc nổi, cung huynh đệ thưa thớt, không có lấy một người. Nói bậy bạ gì đó. Đặc biệt là cung thế thiếp của quân gia, lại có nếp nhăn ngang như vết sẹo, nằm ngang ở giữa. Kiếp này định sẵn là cô tinh nhập mệnh, cô độc một mình. Trong mệnh cách viết rõ là không vợ không con, cuối cùng là số mệnh cô độc đến già. Hừ, còn nhóc miệng còn hôi sữa đừng có nói càn. Những chuyện cũ rích này của lão phu, hàng xóm láng giềng buôn chuyện đều có thể biết được mà. Năm ngươi 35 tuổi gặp phải đại kiếp, lúc đó mới là cửu tử nhất sinh. May nhờ có một vị nghĩa sĩ vô danh trượng nghĩa ra tay, mới bảo toàn được cái mạng già này của ngươi. Ông ta đột ngột đứng bật dậy khỏi ghế, sắc mặt thay đổi chóng mặt. Ngươi, rốt cuộc ngươi là thần thánh phương nào? Chuyện này ta chỉ mới nói qua vài câu với lão Hoàng Ngưu thôi mà. Bên trái sơn căn của ngươi có một nốt ruồi đen nhỏ bằng hạt mè, lại là điềm báo bỏ mạng nơi đất khách quê người.
Đạo trưởng, ngài hẳn không phải người thành thường lâm nhỉ? Cố hương của ngài chắc là ở hướng Tây Nam. Và lại còn bị ngấm nước. Ngài chẳng lẽ là sứ giả câu hồn dưới trướng Diêm Vương gia? Đến để đưa lão phu vào ngục sao? Lão tiên sinh, quẻ bói này của ta còn chuẩn hơn là bàn gia chuyển nhà ông 3 phần đấy. Lúc cô nương không bận, tiểu lão nhi có mắt không thấy Thái Sơn. Vừa rồi là do cái miệng ta nông cạn cuồng vọng. Ngài đại nhân đại lượng, đừng chấp nhặt với lão già này làm gì. Không sao, ta không phải đến để phá sạp hàng của ông, chỉ là mượn cái danh thiết khẩu trực đoán của ông để dùng chút thôi. Tiên sư ngài cứ tự nhiên, cứ dùng thoải mái ạ. Hôm nay xuất linh quỳ gối kết một thiện duyên. Xem bói miễn phí, không chuẩn không thu xu nào nhé. Xem bói miễn phí kia mới lạ quá, mỹ nữ tiên sư kìa. Xem cô nói đâu ra đó. Cũng xem cho tôi một quẻ đi. Ông kìa, cả cắn câu rồi. Giang Ly thu hồi suy nghĩ, vẻ mặt nghiêm nghị. Thốt ra bát tự, tử thạch lâu đài, đương cự thủy sinh. Giỏi thật, vị tiên sư này chẳng lẽ biết thuật bói mệnh sao? Giờ thì tối nay anh ta quả thực có hẹn người khác đến Vọng Giang lâu. Dưới lầu chính là hồ nước. Em, tiên sư cô nương, phủ thượng của ngài ở đâu? Tôi có chuyện. Trong nhà gần đây xảy ra nhiều chuyện quái dị. Ngài có thể ra tay cứu giúp không? Giờ ngọ ngày mai ta vẫn ở đây. Lúc đó hãy dẫn bạn của anh đến. Chắc chắn rồi. Ngày mai tôi sẽ cùng Danh Lương và bạn Hưu đến đúng hẹn. Nói xong chẳng kịp đợi bạn đồng hành. Chuồn còn nhanh hơn thỏ đế. Tiên sinh, ngày mai vẫn cần mượn sạp hàng của ông dùng chút. Đây là tiền thuê. Ông nhận lấy đi, tiên sư ngài. Như vậy là làm khó tiểu lão nhi rồi. Được giúp ngài là phúc đức 8 đời của ta. Đã vậy thì ta không khách sáo nữa. Tiên sư, vừa rồi ngài nói điểm báo bỏ mạng nơi đất khách có cách nào hóa giải không? Tiểu lão nhi vẫn muốn sống thêm vài năm nữa. 300 dặm hướng Tây Nam chính là đất phúc của ông. Sau khi sang xuân năm sau, tuyệt đối đừng lại gần sông lớn nước sâu. Đặc biệt không được đi thuyền. Đi thuyền em là gặp sóng gió lật úp. Nghịch nước sợ bị tôm cá tha đi. Lão nhớ rồi, nhớ kỹ rồi. Tiên sư còn chỉ điểm gì khác không à? Sau này nếu gặp rừng cây hạnh, có thể vào đó dạo chơi. Nếu đụng chúng quan tài đưa tang thì đừng né tránh. Đó không phải điểm xấu, trái lại là lúc cầm lý phụ thể, mau đến để xin chút hỷ khí. Có thể bảo vệ ông gặp hung hóa cát. Đa tạ tiên sư chỉ điểm đại ân đại đức của ngài. Tiểu lão nhi khắc cốt ghi tâm. Sau này định mỗi ngày đều thắp hương cầu phúc cho ngài. Phù hộ tiên sư mọi việc thuận lợi. Kính mời tiểu thư. Lễ vật nhà họ Hứa tặng hôm nay đã đưa vào kho rồi ạ. Được. Đại sư, em tra được rồi. Trời đất ơi, tin này tuyệt thật đấy. Lai lịch thế nào? Vị công tử đó là thế tử gia của quốc công phủ đấy ạ. Phò mã là Vĩnh An trưởng công chúa đã khuất. Thánh thượng đương triều là cậu ruột của ngài ấy. Đúng chuẩn hoàng thân quốc thích luôn. Quan trọng nhất là ngài ấy đến giờ vẫn chưa kết hôn. Độc thân từ trong bụng mẹ hơn 20 năm rồi. Biết rồi. Đại sư, ngài đừng bình thản thế chứ. Vị thế tử này tà môn lắm. Quốc công gia đã tìm cho ngài ấy mấy chục vị danh môn quý nữ rồi. Không phải gãy chân thì cũng là bị cháy nha. Ồ, thú vị đấy. Sau đó mời Cao Tăng chùa Hộ Quốc đến. Cao Tăng nói mệnh cách của ngài ấy rất đặc biệt, sát khí nặng đến mức có thể đốt đứt tơ hồng của Nguyệt lão. Thế nên chuyện hôn sự mới trì hoãn đến tận bây giờ. Một thế tử quốc công phủ, sao lại có tử 6 tử khí nồng đậm đến vậy? Có chút thú vị. Vừa dứt lời, một linh hồn nhu mì nhẹ nhàng bay đến nói: đại sư, ngài vậy mà lại có con ma khác rồi. Lại còn là một nữ quỷ xinh đẹp thế này. Vậy tôi là cái gì? Ma công cụ à? Vị quỷ hữu này hữu lễ rồi. Tôi tên là Hứa Triều Ninh. Tôi là Vương Hữu Tiền. Anh ta lén nhìn bóng hình thướt tha của Hứa Triều Ninh, lại cúi đầu nhìn bản thân mình. Quả nhiên đồ Nhật về là không giống nhau mà. Tôi chỉ là một công cụ nhỏ bé không ai thương. Ma thì không hẳn, cùng lắm là một kẻ chạy vặt đắc lực. Hôm nay làm việc khá tốt. Tâm trạng bản đại sư đang ổn. Sẽ đổi cho ngươi một cơ thể mới, mạnh hơn cái cũ đấy. Thật sao? Đa tạ đại sư. Đại sư, ngài chính là cha mẹ tái sinh của tôi. Tôi muốn người nào tuấn lãng ấy, phải phong lưu phóng khoáng như Tạ thế tử mới được. Giang Ly không nói gì, lấy kéo và giấy trắng ra.
Động tác thành thục. Sau nửa nén nhang, hình nhân giấy đã thành hình. Bùa chú đánh vào, một luồng sáng lướt qua linh hồn Vương Hữu Tiền. Thể và tâm hợp nhất vào cơ thể giấy. Đại sư, tôi không muốn làm nữ nhân đâu. Tôi muốn làm nam nhân cơ. Một nam nhi đội trời đạp đất ấy. Sao ngài lại cắt cho tôi cơ thể nữ nhân thế này? Thế này sau này tôi biết gặp ma thế nào đây? À không, gặp người thế nào đây? Con ma này thật là vô lý hết sức. Lúc sống không phải người tự chê diện mạo mình xấu xí, để lại nối tiếc cả đời sao? Nay đã cho người diện mạo tuyệt thế thế này. Hu hu, ngài ăn hiếp ma. Ngươi không những không dám nhận, mà còn quay sang chê bai à? Một bà lão đến tìm tôi xem bói, mà tôi chỉ nhìn một cái, đã phát hiện sau lưng bà ta có một người phụ nữ áo đỏ. Cô nương, cô thật sự biết bắt ma sao? Được. Mà người phụ nữ áo đỏ kia thấy tôi liền biến mất. Cô nương, nhà tôi dạo này không được yên ổn. Từ khi đứa con dâu đó đi rồi, nửa đêm toàn nghe thấy tiếng phụ nữ khóc, dọa người ta phát khiếp. Tôi đã mời mấy vị đại sư đến xem rồi, pháp sự cũng đã làm, nhưng thứ đó lại càng ngày càng hung dữ. Đưa bát tự ngày sinh của con dâu bà cho ta. Chính là cái này. Bát tự này cho thấy mệnh chủ là tự quyên sinh mà mất. Hơn nữa còn là ngậm oan chịu khuất, oán khí ngút trời. Ta nói có đúng không? Vương bà tử toàn thân run rẩy, sắc mặt lập tức tái mét đi phần lớn, liên tục gật đầu, đúng đúng. Đại tiên, ngài thật sự quá thần rồi. Nó chính là nghĩ quẩn, rồi treo cô ở trong phòng đấy ạ. Vậy có phải nó còn tâm nguyện gì chưa dứt không ạ? Cô ấy không phải có tâm nguyện chưa dứt, mà là oán khí khó tan, muốn đưa cả nhà bà đi cùng đấy. Đặc biệt là bà. Chứ cuối cùng, cô nói cực nhẹ, nhưng lại mang theo ý vị lạnh thấu xương. Đại sư cứu tôi với, cứu cả nhà tôi với, tôi không muốn mất đâu. Ngươi gặp họa rồi không sai. Tân tu hiệp án không dung nổi một phần ích kỷ. Cờ mà cao không thịt, khắc nghiệt bạc bẽo, khuấy miệng mang sát, lời nói như dao. Giỏi nhất là dùng lời lẽ đâm chọc làm tổn thương người khác. Đại sư, ngài không thể nói như vậy. Lúc con dâu bà còn sống chắc là không ít lần bị bà hành hạ làm khó. Hơi một tí là đánh mắng, đối xử tệ bạc, thậm chí cố ý ly gián tình cảm vợ chồng chúng nó. Cuối cùng chính bà đã ép cô ấy vào đường cùng, mới phải tự kết liễu mạng sống của mình. Bà nói bậy, ngậm máu phun người. Vương bà tử như con mèo bị dẫm phải đuôi, đột nhiên đứng phát dậy. Tôi không xem nữa. Tôi thấy cô đúng là đồ lừa đảo giả thân giả quỷ. Muốn lừa tiền lão nương có phải không? Ê, đứng lại. Mụ muốn đi đã hỏi qua đại tiểu thư nhà tôi chưa? Dám quỵt tiền quẻ của người tu đạo chúng tôi. Nhẹ thì vận đen đeo bám, uống ngụm nước lá cũng rất răng, nặng thì hừ hừ. Bao nhiêu tiền tôi đưa? Tôi đưa ngay đây. Nhìn ấn đường bà đen ngòm, tử khí đã hiện, vốn dĩ chẳng còn sống được bao lâu. Quẻ này thu của bà một tiền bạc là được. Đại sư, tôi sai rồi. Tôi thật sự biết sai rồi. Là tôi hồ đồ. Tôi không nên đánh đứa con dâu đó, không nên đối xử tệ bạc với nó. Cầu xin ngài đại phát từ bi cứu tôi với. Ta độ nỗi khổ ải của chúng sinh, Di chỉ không độ kẻ ác. Vương bà tử mặt xám như tro, từ trong ngực lấy bạc ra đặt lên bàn bói, chớp mắt đã biến mất trong đám đông. Xin lỗi, việc xem bói hôm nay đến đây thôi. Ta còn có việc. Giang Ly đi tới trước một tiểu viện cửa sơn đỏ thì dừng lại. Cổng đóng then cài, chỉ thấy cả phủ đệ bị hắc khí bao trùm. Đại sư cứu mạng với. Dạ chết ma rồi. Bên trong nữ quỷ đó oán khí ngút trời luôn. Đừng nói nhảm, nói trọng tâm đi. Đại sư, Vương bà tử hôm nay sau khi về phủ, lập tức mời một đạo sĩ nửa mùa về. Không phải muốn siêu độ, mà là muốn trấn thi phong hồn, muốn nhốt cô ấy mất trong căn phòng đó, vĩnh viễn không được ra ngoài đâu ạ. Tự tìm đường mất. Tiểu viện nhà Vương bà tử. Giữa sân, nữ quỷ áo đỏ lơ lửng trên không. Vương bà tử và con trai bà ta là Vương Vĩ đã bị dọa cho ngã nhũn ra đất. Cút đi. Ma kìa, nó đến rồi. Câm miệng, trên người chúng ta có bùa hộ thân của đại sư. Nó không làm gì được chúng ta đâu. Con tiện nhân này, lúc sống thì khắc nhà ta, mất rồi còn muốn làm loạn sao? Tại sao lại đối xử với tôi như vậy? Tại sao? Lời còn chưa dứt, thân hình nữ quỷ đột ngột biến mất. Giây tiếp theo, cô ta lại xuất hiện ngay trước mặt Vương bà tử. Anh đã nói, anh sẽ không giống cha anh làm rể ở rể vô dụng như vậy. Tại sao lại lạnh lùng nhìn bà ta mắng tôi, nhục mạ tôi, không quan tâm tôi là anh Tú.
Là mẹ anh, đều là mẹ anh ép anh thôi. Anh có khuyên rồi mà. Anh thật sự có khuyên rồi mà. Nghiệt chướng, ngươi nói cái gì? Cô ta dường như đã hoàn toàn mất đi tia lý trí cuối cùng. Oán khí quanh thân càng thêm nồng đậm, đến mức không khí cũng trở nên lạnh thấu xương. Xương đen hóa thành xiềng xích thực thụ, bao vây lấy bọn họ. Cứu mạng với. Cứu mạng với. Ngay lúc này, một tiếng chuông trong trẻo vang lên, vang vọng kéo dài, mang theo một tia tiên khí thanh lãnh, áp đảo sự đục ngầu của oán khí. Lý Anh Tú nhìn rõ diện mạo của Giang Ly, sau đó phát ra tiếng rít chói tai. Con nhãi danh từ đâu tới mà cũng dám quản chuyện của ta? Ô, ngông cuồng nhỉ. Hôm nay ta phải bắt chúng nợ máu trả bằng máu. Không ai cản được đâu. Chỉ thấy Lý Anh Tú loáng một cái, liền muốn lao về phía Giang Ly, nhưng vừa đến gần Giang Ly, trong vòng 3 thước liền bị kim quang bao quanh đánh văng ra, ngã mạnh xuống đất. Giang Ly chưa hề di chuyển lấy một bước, tiếng chuông thanh thúy lại vang lên lần nữa. Xương đen quanh thân Lý Anh Tú lập tức tiêu tan phần lớn, sức lực cũng bị áp chế, vẫn muốn vùng vẫy đứng dậy, nhưng sự áp chế của kim quang ngày càng mạnh, đầu gối mềm đi, lại quỳ thẳng xuống. Ngươi rốt cuộc là ai? Pháp sư chỉ vì muốn tra ra hung thủ giết người, lại cưỡng ép thi pháp. Chiêu hồn nữ quỷ đã khuất từ lâu về đây. Oan có đầu nợ có chủ, nghiệt nợ khó đền. Nhân của luân hồi cuối cùng sẽ có báo ứng. Nếu ngươi tự tay nhuốm xì dâu, cưỡng đoạt dương thọ, ép họ chết thảm, mai này bị lửa nghiệp thiêu thân, vạn kiếp bất phục, ắt chính là bản thân ngươi. Nếu ngài biết tôi từng sống những ngày tháng thế nào, ngài liệu còn nói những lời đứng ngoài xem châm chọc thế này không? Vậy thì ta sẽ lắng nghe xem sao. Tôi tên là Lý Anh Tú. Cha mẹ mất sớm, phải sống nhờ nhà người khác cho đến khi gặp anh ta. Anh ta từng hứa sẽ bảo vệ tôi cả đời chu toàn, không bao giờ để tôi phải chịu nửa phân tủi nhục. Còn nói mẹ anh ta là người hiền lành nhất. Tôi liền tin, khoác lên mình bộ hỷ phục đỏ do chính tay anh ta khâu, tràn đầy niềm vui bước vào cánh cửa này. Ngờ đâu sau khi cưới mọi thứ đều thay đổi. Mẹ chồng đánh mắng, phu quân lạnh lùng đứng nhìn. Cuối cùng tôi phải chọn đường cùng. Giang Ly nghe xong lời cáo buộc đầy máu lệ của Lý Anh Tú, im lặng một hồi. Lòng người vốn dễ thay đổi. Nhân của tuần hoàn tự có định số. Định số chó má gì chứ? Cứ thế mà buông tha cho bọn chúng sao? Tôi không nuốt trôi cơn giận này, vì loại xúc sinh bẩn thỉu này mà đánh cược chính mình vĩnh viễn trầm luân. Ngươi có ngốc không? Tôi ngốc. Nếu tôi không ngốc, sao lại bị bọn chúng lừa đến mức nhà tan cửa nát? Ngài hoặc là giúp tôi giết bọn chúng, hoặc là đừng cản tôi. Ta có thể giúp ngươi hả giận, đòi lại công đạo, nhưng việc hạ thủ là tuyệt đối không thể. Sân vườn lập tức tĩnh lặng như tờ, chỉ có gió âm lùa qua hành lang. Tiếng mái hiên như đang khóc, oán khí ngút trời cuộn trào quanh thân nữ quỷ. Sắp sửa mất khống chế, hắc khí lao thẳng đến. Giang Ly quát, láo xược. Sau đó vung tay áo đánh tan gió âm, khí trường mở rộng, trấn giữ cả sân vườn. Đại sư, tôi sai rồi. Tôi oán hận quá, là bà ta đã ép tôi vào đường cùng. Chấp niệm của ngươi quá sâu, đừng chấp nhất nữa. Chấp niệm của tôi sâu, bắt tôi không buông bỏ được. Tôi nghe nói khoác hỷ phục đỏ, tự quyên sinh thì có thể hóa thành lệ quỷ đòi mạng báo thù. Tôi nhất định phải bắt chúng nợ máu trả bằng máu. Cô ta đột nhiên cúi đầu, nhìn chằm chằm vào bộ hỷ phục đỏ rực như xi dâu trên người mình. Hắc khí quanh thân càng thêm đậm đặc, gần như muốn nuốt chửng cả sân vườn. Ngài không phải người tu đạo sao? Tại sao ngài lại giúp kẻ ác? Ta không giúp họ. Không ai có tư cách ép ngươi tha thứ, càng không có ai xứng để ngươi phải lãng quên. Bắt báo thù không chỉ có mỗi con đường hạ thủ, còn cách nào khác có thể giải tỏa nỗi hận trong lòng tôi? Bọn chúng hại tôi thảm như vậy, dựa vào đâu mà được sống yên ổn? Tự nhiên sẽ có báo ứng, khiến chúng nếm trải mọi đau khổ trên thế gian. Sống không bằng mất. Ngươi tưởng đắng suốt là thảm nhất sao? Đôi khi sống mới là sự dày vò mệt mỏi nhất. Chẳng phải sao? Vừa dứt lời, Lý Anh Tú đờ người tại chỗ, lệ xi dâu lặng lẽ rơi xuống, chạm đất, tan vào hư vô. Hắc khí quanh thân vẫn chưa hề thu lại. Ấn Đường Vương bà tử sám ngắt, nếp nhăn giữa mày đứt đoạn, thọ mệnh không quá nửa tháng, cuối cùng sẽ hộc xi dâu mà đăng xuất. Đây là của báo từ những lời ác ý và hành xấu xấu xa cả đời bà ta. Trời muốn thu bà ta, không ai cứu được. Ánh mắt cô ấy nhìn sang Vương Vĩ, mắt đờ đẫn, gốc môi gãy nát, đã sớm bị tù sắc bào mòn cơ thể, tam hồn đã mất một hồn. Chỉ là đang sống giặt dẹo mà thôi. Không quá nửa năm nhất định sẽ heo ở trong mương rãnh bẩn thỉu, thân xác thối rữa, không người chôn cất. Tôi muốn bọn chúng nếm trải nỗi khổ của tôi, từng chút một trả lại hết những gì nợ tôi. Hắc khí quanh thân Lý Anh Tú cuối cùng không còn bùng phát nữa.
dần dần trở nên dịu lại. Chấp niệm cũng theo đó mà lung lay, hình dáng trở lại như lúc ban đầu. Hắc khí nồng đậm quấn quanh hai mẹ con nhà họ Vương, dần dần nhạt đi. Đại sư, đưa tôi đến nơi tôi nên đến đi. Kiếp này khổ quá rồi. Nếu có kiếp sau, tôi không cần đại phú đại quý, chỉ cầu cha mẹ yêu thương, gia đình êm ấm, bình an thuận lợi. Được, linh quang đầu ngón tay Giang Ly bao bọc lấy. Một đạo phù chú xé toang không trung mà thành, từ từ ngưng tụ trước mặt cô ấy, hóa thành một cánh cổng ánh sáng ôn nhu, xua tan tia hắc khí cuối cùng. Lý Anh Tú lấy cánh cổng này làm ranh giới, tiền trần đất đoạn, tội nghiệp tiêu tan, đi đi. Cánh cổng ánh sáng từ từ khép lại, tan biến vào trong màn đêm tĩnh mịch. Trạch viện nhà họ Vương trở lại sự im lìm, chỉ còn mùi tanh hôi nồng nặc ở trong góc, cùng bóng dáng hai mẹ con kia đang rên rỉ trong đau đớn. Đại sư, ngài thật sự quá lương thiện, đúng là Bồ Tát hạ phàm, tấm lòng từ bi quá. Lương thiện, vậy thì tốt quá. Người lương thiện như ta, bây giờ sẽ thuận tay tiễn người đi luôn một thể, để xuống dưới đoàn tụ với mẹ ngươi. Đừng mà đại sư. Không được đâu, không được đâu. Tiểu nhân còn chưa được làm trâu làm ngựa báo đáp ân tình của ngài mà. Cho tiểu nhân sống thêm vài ngày thôi ạ. Giang Ly không thèm để ý đến anh ta nữa, quay người rời khỏi nhà họ Vương. Giang phủ đại tiểu thư, Hứa phu nhân đến phủ rồi ạ. Phu nhân mời ngài đến tiền sảnh tiếp khách. Biết rồi, Hứa phu nhân. Giang phu nhân, tôi vừa nhìn thấy con bé Giang Ly này là đã thấy đặc biệt hợp duyên rồi. Trong lòng yêu quý vô cùng. Hôm nay có thể mời con bé đến phủ chúng tôi ngồi chơi chút không? Nói chuyện phiếm rồi dùng bữa cơm đạm bạc. Bàn tay đang bưng chén trà của Tống Vãn Sư khựng lại một chút. Đúng vậy, tôi vừa thấy Hứa phu nhân, cũng thấy vô cùng thân thiết. Tống Vãn Sư nhìn hai người, một người dịu dàng nhiệt tình, một người thanh lạnh ít nói. Vậy mà khí trường lại hòa hợp lạ thường. Trong lòng không khỏi dâng lên cảm giác chua xót. Người mẹ ruột này lại chẳng bằng một người ngoài thân thiết. Đã là Hứa phu nhân có lòng thịnh tình, anh Ly, vậy con cứ đi đi. Anh Ly vừa mới trở về, có chỗ nào lễ số chưa chu toàn, còn mong phu nhân bao dung cho nhiều. Giang phu nhân yên tâm, tôi nhất định sẽ coi anh Ly như con cái trong nhà mà chăm sóc. Chúng ta đi thôi, xe ngựa đang ở bên ngoài rồi. Giang Ly ngoan ngoãn để bà ta dắt tay, theo Trần Lệnh Nghi ra khỏi phủ, lên xe ngựa nhà họ Hứa. Giang cô nương thật sự xin lỗi, mạo muội đến tìm, lại dùng cái cớ này để mời cô ra khỏi phủ. Không sao. Có phải chuyện của Hứa Chiêu Ninh đã có tiến triển rồi không? Cô gái chỉ vì muốn điều tra rõ nguyên nhân cái mất của nữ quỷ, lại một mình xông vào đại lý tự, mở từng lớp quan tài. Thi thể nữ giới mang theo sát khí. Đây không phải Hứa Chiêu Ninh, Vương Kính Chi tên xúc sinh đó. Hắn ta dám dùng xương cốt vô danh để mạo danh Chiêu Ninh. Thiếu khanh đại nhân, bây giờ tôi có thể đi gặp Vương Kính Chi không? Được, đại lý tự ngục thẩm vấn tâm sự. Hứa huynh, là tôi sai rồi. Tôi không nên che giấu tin Triều Ninh mất. Nhưng tôi thực sự không giết cô ấy. Lúc đó tôi nhất thời nóng này có đẩy cô ấy một cái. Ai ngờ cô ấy đột nhiên ôm lấy lồng ngực, sắc mặt tái nhợt, cứ thế ngã xuống rồi tắt thở. Ngươi toàn nói lời sằng bậy. Nếu tôi biết cô ấy có bệnh tim, sao tôi lại tranh cãi với cô ấy chứ? Ngươi đã nói cô ấy đột ngột phát bệnh tim mà mất lúc đó. Cảnh tượng lúc ấy chắc hẳn người vẫn còn nhớ rõ. Đúng vậy. Vậy ngươi nói cho ta biết, Hứa Chiêu Ninh lúc còn sống từng có tiền sử bệnh tim không? Có từng uống thuốc hộ tâm lâu ngày không? Đây có lẽ là căn bệnh ngầm mà chính cô ấy cũng không biết. Theo ghi chép y học, phát bệnh tim đột ngột, ngắn thì vài nhịp thở. Ngươi lúc đó đang ở ngay bên cạnh hắn. Trước khi gục xuống, hắn có gọi tên ta trong đau đớn không? Lúc đó tôi sợ đến phát khiếp, không nhớ rõ nữa. Đáy mắt Tạ Ngạn Thần thoáng qua vẻ thấu hiểu, trong ánh mắt thêm một chút lạnh lẽo. Vương Kính Chi, ngươi có biết sau khi người ta mất đi, oán niệm tụ lại sẽ thế nào không? Nó sẽ quanh quẩn không rời, mang theo nỗi sợ hãi trước khi ra đi, cùng với lòng thù hận sâu sắc dành cho ngươi. Nó sẽ luôn đi theo ngươi. Lời yêu ma mê hoặc lòng người, thế gian này làm gì có ma chứ? Không có sao. Giang Ly lấy sáo xương ra, thổi nhẹ một hơi vào tiếng sáo. Trong nháy mắt, một bóng hình nữ tử thanh mảnh dần dần hiện ra. Chiêu Ninh, thật sự là con sao? Ánh mắt Tạ Ngạn Thần bỗng co rút, chăm chú nhìn vào khuôn mặt nghiêng của Giang Ly. Đầu ngón tay khẽ thu lại. Ma kìa, đừng qua đây. Ngươi đừng qua đây. Không phải ta hại nàng. Vương Kính Chi, ngươi còn nhớ không? Ngày đó người tam thư lục lễ, trịnh trọng cầu thân, quỳ thẳng tắp trước mặt cha mẹ ta. Ta, Vương Kính Chi, tại đây thề với trời, đời này chỉ có một người vợ là Chiêu Ninh, tuyệt không nạp thiếp. Nếu làm trái lời thề này,
khiến ta bị thiên lôi đánh xuống. Không có kết cục tốt. Mỗi một chữ đều như chiếc đục băng giá, đâm mạnh vào tim Vương Kính Chi. Lời thề vẫn còn văng vẳng bên tai. Ngươi nói cho ta biết, lời thề khi nào ứng nghiệm? Vừa dứt lời, một tiếng sấm rền vang lên. Phía chốc, giáng xuống vách đá cách bên người Vương Kính Chi chưa đầy nửa thước. Phía trên, lá bùa kẹp giữa ngón tay Giang Ly đã hóa thành tro bụi. Xin lỗi Triều Ninh. Ta thật sự không muốn tiễn nàng đi mà. Ta đáng tội, ta là kẻ khốn nạn. Đồ xúc sinh, rốt cuộc người đã chôn cất di hài thật sự của muội muội ta ở đâu? Ở dưới gốc cây lê trong sân phủ của ta. Ta sợ chuyện bị bại lộ, nên đã tìm một nữ tử trẻ tuổi lâm bệnh qua đời, đem hài cốt của cô ta đặt vào trong mộ của Triều Ninh. Thiếu khanh đại nhân, hung thủ đã nhận tội. Vụ án này có thể kết thúc chưa? Nhân chứng vật chứng đầy đủ, lời khai rõ ràng, đương nhiên là kết thúc. Bản quan lập tức sắp xếp nhân thủ đến thành Thiên Thủy tìm lại Hứa Triều Ninh. Vương Kính Chi hại vợ, lừa dối quan phủ, pháp luật nhất định phải nghiêm trị, tuyệt không khoan nhượng. Giang cô nương, liệu có thể để Triều Ninh theo tôi về phủ không? Gia đình chúng tôi, Hứa công tử, hôn thể Hứa Triều Ninh rất yếu ớt, cần phải ở trong xảo tĩnh dưỡng, chờ các vị tìm được di hài của nàng ấy, an táng chu đáo, rồi hãy gọi ta đến. Lúc đó ta có thể giúp nàng ấy từ biệt gia đình lần cuối, đưa nàng ấy đi đầu thai. Vậy thì làm phiền cô nương rồi. Anh Tú, đừng buồn. Hung thủ đã đền tội, tâm ta đã thanh thản. Các người phải bảo trọng cho tốt. Nàng nhìn sâu vào Vương Kính Chi một cái. Trước gợn sóng cuối cùng đã trở nên tĩnh lặng. Hôn thể hóa thành từng làn khói nhỏ, tan vào trong xáo xương. Nếu không còn việc gì, ta xin cáo từ. Giang cô nương bận rộn cả buổi sáng rồi, chắc hẳn là đã tiêu tốn nhiều tâm sức. Không biết có thể nể mặt cùng ăn một bữa cơm đạm bạc không? Được, Trường Phong, hãy xốc lại tinh thần. Hiện tại quan trọng nhất là lo liệu hậu sự. Đừng để nhị vị nhạc phụ nhạc mẫu bị kích động thêm nữa. Tôi hiểu. Hôm nay đa tạ Giang cô nương, đại ân này xin ghi nhớ trong lòng. Cô nương đã có hẹn với anh thần, vậy tôi xin đi trước một bước. Được. Không lâu sau, hai người đi tới trước một tử lầu. Ngay lúc này, Ngạn thần, thật trùng hợp. Vị này là Giang cô nương. Ngài là vị nào? Giang cô nương, vị này là Sở Thế Tử Sở Thiên Tứ của phủ Thuần Thân Vương. Hóa ra là Sở Thế Tử. Không sao, chuyện của Ngạn thần và Giang cô nương. Xin lỗi, thời gian của chúng tôi hơi gấp. Xin thứ lỗi. Hai vị cứ tự nhiên. Hai người vai kề vai bước vào tử lầu, bóng dáng nhanh chóng biến mất. Ta Ngạn thần, xưa nay luôn cố ý giữ khoảng cách với nữ tử. Vị Giang đại tiểu thư này lại có thể khiến hắn nhìn bằng con mắt khác. Thật thú vị, ngươi cũng thật lương thiện. Ngay đó hắn có hành động cợt nhả, vậy mà ngươi vẫn để hắn ở bên cạnh. Giang Ly đặt ngón tay lên môi. Vương Hữu Tiền bỗng giật bắn người. Hắn thế mà lại nhìn ra mình là con ma ngày hôm đó. Cô ấy đã dùng thuật hiển hình đặc biệt ở Đại Lý Tự, mới khiến bọn họ nhìn thấy hồn phách của Hứa Chiêu Ninh. Người phàm tuyệt đối không thể nhìn thấy âm hồn, càng đừng nói đến u hồn bình thường đang bám vào người giấy. Ngài có thể nhìn thấy ma. Ta vừa xuống núi rèn luyện, khi bước vào tủ lầu, đã thấy sau lưng một nam tử có một lệ quỷ bám theo. Nhưng hắn lại chẳng mảy may để tâm, khóe môi nở nụ cười nhạt, cứ như thể con lệ quỷ đầy sát khí kia chỉ là một tùy tùng bình thường đi theo sau. Láo xược, mau rời khỏi người vị công tử đó. Con ma này oán khí cực nặng, âm khí tích tụ. Người thường chạm vào, nhẹ thì lâm trọng bệnh, nặng thì bay màu. Nhưng hắn vẫn thản nhiên tự tại, giơ tay khẽ xoa đầu lệ quỷ. Điều quái dị là con lệ quỷ hung ác đó lại lập tức trở nên ngoan ngoãn, sát khí giảm mạnh, ngoan ngoãn đứng sau lưng hắn. Tiểu sư phụ nhìn ra điều gì rồi sao? Thú vị đấy. Tử khí quanh thân ngài lại có thể khắc chế lẫn nhau với âm khí của lệ quỷ. Hóa ra không phải ngài không sợ ma, mà là vốn dĩ ngài đang khống chế nó. Cô nương có thể giúp tôi tìm kiếm mộ phần của mẫu thân không? Ồ, nói rõ xem nào. Sau khi bà ấy mất, lẽ ra phải được an táng tại Hoàng Lăng của Trường công chúa, nhưng thi thể được đưa vào Hoàng Lăng lại không phải là bà ấy. Kẻ trộm di hài đi là ai? Là phụ thân tôi, Tạ Quốc Công. Ông ấy đã giấu di hài thật của mẫu thân đi. Đưa bát tự của mẫu thân ngài cho ta. Ta Ngạn thần lấy ra một mảnh giấy. Giang Ly xem xong, đột nhiên mở mắt. Không dư khó rõ. Ly Hòa dẫn tấu. Hài cốt của mẫu thân ngài không ở phương Bắc, mà ở phương Nam. Tung tích bị giấu rất sâu, hơn nữa còn có ngoại lực hoặc địa thế che đậy. Chỉ dựa vào bát tự để tính toán thì chưa đủ.
Tôi từng phải ám vệ xuống phía nam dò xét, nhưng mỗi khi đến gần biên giới, đều bị một rào chắn vô hình ngăn cản. Sương mù bao vây, tâm thần mê muội. Khi tỉnh lại thì dấu vết đã biến mất. Vậy ngài hãy đợi thêm 10 ngày nữa. Đợi sau khi ta rời khỏi Giang gia, sẽ cùng ngài đi xuống phía nam. Được, giờ lành không còn sớm nữa. Ta phải về rồi. Dưới hành lang sảnh chính Giang phủ, quản gia cúi mình thưa đại tiểu thư. Lão gia và phu nhân đang đợi người ở sảnh chính. Anh Ly đã dùng bữa chưa? Cả ngày không thấy mặt ở nhà, chỉ biết chạy nhảy ra ngoài. Ra cái thể thống gì chứ? Có chuyện thì nói đi. Nếu không có gì thì ta không dành đến đây để nghe giáo huấn đâu. Cha, Giang Ly vừa mới về mà. Đi dạo một chút cũng không sao. Ngày mai là tiệc ngắm hoa tại phủ Vĩnh Ninh quận chúa. Nhớ tham gia đúng giờ đấy. Được. Hôn sự của muội muội con và Sở Thế Tử đã định. Buổi tiệc ngày mai con phải cẩn trọng lời nói hành động, đừng để mất mặt Giang gia. Khóe môi Giang Ly nhếch lên một tia giễu cợt. Bước chân không dừng lại, đi thẳng một mạch. Cha đừng giận. Ngày mai nữ nhi sẽ trông chừng đại tỷ thật kỹ. Phủ quận chúa, Thắm Phương Viên. Ái chà, đây chính là Giang đại tiểu thư sao? Quả là một dung mạo xinh đẹp, khí chất toàn thân này, thậm chí còn xinh đẹp hơn cả người trong tranh. Cô nương đã từng đọc qua sách gì chưa? Ta từ nhỏ đã lớn lên ở chùa, chưa từng đọc nữ giới hay sách lễ nghi thường nhật. Thứ xem nhiều nhất là kinh điển Phật giáo. Lúc rảnh rỗi cũng xem qua vài cuốn tạp thư về bắt ma vẽ bùa, hay là phong thủy khảm dư. Ha ha, Giang đại tiểu thư của Nhiên là tính tình độc đáo. Thật là một tỷ tỷ thú vị. Vừa dứt lời, phía sau liền truyền đến một giọng nam ôn hòa đầy ý cười. Giang cô nương, thật trùng hợp. Ngài là vị nào? Giang cô nương đúng là quý nhân hay quên? Hôm qua mới có duyên gặp cô nương và Tạ Thế Tử một lần, nhưng có thể trở thành người đầu tiên khiến cô nương không nhớ nổi dung mạo, cũng là vinh hạnh của Sở mẫu rồi. Ô, cô nương và Tạ Thế Tử dường như khá thân thiết. Sở Thế Tử đã có lòng thành thơ lo lắng chuyện của ta và Tạ Thế Tử, thì chi bằng tốn thêm tâm tư dỗ dành vị muội muội kia của ta đi. Nàng khẽ nghiêng tay, ánh mắt hướng về phía sau hắn. Lúc này đang đứng cạnh một khóm hoa trà đang nở rộ. Giang Tiêu Nhu sắc mặt hơi tái nhợt, đôi mắt đẹp chứa đầy vẻ u ám. Ngay lúc này, Vĩnh Ninh quận chúa và An Hòa huyện chúa ra đáo. Tuy nhiên, ánh mắt của Giang Ly lại dừng lại ở bên cạnh Vĩnh Ninh quận chúa. Ở đó có một bóng ma gần như trong suốt đang bám lấy, một hồn thể nam tử. Chư vị không cần đa lễ. Vị này chính là Giang đại tiểu thư nhỉ? Quả nhiên khí chất thoát tục, đúng là đã quen với chốn cửa Phật. Giang phu nhân, bà là một người quán xuyến việc nhà rất giỏi. Sao lại dạy dỗ con gái về lễ tiết như thế này? Chậc chậc, lễ tại tâm, chứ không phải ở hình thức. Ta xem tướng mạo phu nhân, gia trạch lẽ ra phải sung túc, nhưng vết nhăn chữ xuyên giữa lông mày lại thắt chặt. Thay vì lo lắng lễ tiết của người khác có chu toàn hay không, chi bằng hãy xem lại sổ sách trong nhà trước đi. Khi quá thịnh vừa hại thân vừa hại người. Ngươi nói nhảm cái gì đó? Thôi được rồi, chỉ là chút chuyện nhỏ nhặt. Giang tiểu thư nói năng thẳng thắn, quả là hoạt bát. Hôm nay lấy việc ngắm hoa làm chính, việc gì phải câu nệ lễ nghi phiền phức. Giang phu nhân, con gái của bà thật là có vài phần bộc trực. Tỷ, vừa rồi tỷ đã nói gì với Thiên Tứ ca ca vậy? Ồ, vẫn chưa được hắn dỗ dành xong sao? Muội và Thiên Tứ ca ca đã định hôn sự. Tỷ đừng có lại gần anh ấy nữa, để người ta lại đàm tiếu. Ô, muội vẫn còn ngốc lắm. Nề tình máu mủ, ta nhắc nhở muội một câu, hãy sớm từ hôn đi. Hắn tuyệt đối không phải là lương phối đâu. Muội biết ngay là tỷ đang dòm ngó Thiên Tứ ca ca mà. Giang Tiêu Nhu vành mắt đỏ lên, khóc lóc chạy về phía Tống Vãn Xương. Phật tổ từ bi, nhưng cũng không độ nổi kẻ ngu ngốc. Ngự sử phu nhân kể từ sau khi bị Giang Ly nhắc nhở công khai, cơn giận trong lòng kìm nén suốt nửa buổi. Nhắc mới nhớ, Giang đại tiểu thư năm đó và Sở Thế Tử từng được chỉ phúc vi hôn, truyền tụng thành giai thoại đấy. Chỉ tiếc là vị muội muội này lại thay tỷ tỷ gánh vác hôn sự. Vương phu nhân đối với chuyện cũ của người khác lại đặc biệt để tâm nhỉ. Chẳng qua chỉ là tán gẫu thôi mà. Giang đại tiểu thư đừng để bụng. Ta từ nhỏ lớn lên trước cửa Phật, nghe là tiếng phạn của Phật Pháp. Điều tâm ta mong cầu, từ lâu đã không còn là những chuyện hồng trần hay tình cảm nhỏ nhoi nữa. Nói hay lắm, Giang tiểu thư tâm tính thông suốt, kiến thức phi phàm. Mà bên ngoài điện, nghe tin Giang Ly đang ở đây,
Ta Ngạn Thần cố ý đi tới, hay cho câu điều tâm ta mong cầu. Từ lâu đã không còn là những chuyện hồng trần hay tình cảm nhỏ nhoi. Lời này không chỉ để đáp trả Vương phu nhân, mà em rằng còn nói cho vài kẻ có lòng riêng ở đây nghe nữa. Hôm nay cảnh xuân tươi đẹp, bản quận chúa thấy rất vui vẻ. Tiệc rượu đến đây, chắc hẳn chư vị cũng đã mệt rồi, có thể tự mình về nhà được rồi. Mọi người nghe vậy, liền lần lượt hành lễ cáo từ quận chúa và huyện chúa. Giang phu nhân, Giang đại tiểu thư ăn nói bất phàm, rất hợp duyên với bản quận chúa. Muốn giữ cô ấy lại trò chuyện thêm, quận chúa yêu thương. Đó là phúc phận của tiểu nữ. Vậy thần phụ xin phép cáo lui trước. Trong sảnh chính nhanh chóng chỉ còn lại vài người. Giang cô nương, bản quận chúa giữ cô lại không chỉ để tán gẫu. Vừa rồi trong bữa tiệc, cô xem tướng cho Vương phu nhân. Quả thực là rất sắc bén. Cô ở trong chùa, ngoài việc tụng đọc kinh văn, chẳng lẽ còn tu tập các môn nghệ thuật khác sao? Quận chúa đặc biệt giữ thần nữ lại. Em rằng không phải chỉ để xác nhận những điều này chứ. Ngài là muốn để thần nữ giúp ngài tìm kiếm quỷ hồn.